Khi mà mình về Việt Nam đám cưới thì mình có làm 2 ngày, một ngày là giống như là lễ gia tiên, là kiểu giống như lễ cưới truyền thống Việt Nam, và ngày thứ hai là mình làm kiểu giống như là Western ceremony và reception. Và mình sẽ break down ra là trong mỗi ngày thì mình đã lựa chọn trang phục, make up và những phụ kiện của mỗi ngày. Cái theme của cái ngày thứ hai của tụi mình là tụi mình muốn nó có phảng phất cái hơi hướng retro theo kiểu Mỹ, kiểu Hollywood cũ. Và một cái nữa tụi mình muốn nó có cái sự ảnh hưởng của cái văn hóa cao bồi viễn Tây. Cái bridal look của mình cũng cố gắng để mà thể hiện được cái theme đó. Lúc đó mình cũng không biết là mình sẽ phù hợp với lại cái kiểu dáng nào. Chung mình biết có những yếu tố mà mình muốn, đó là thứ nhất là mình muốn cái áo cưới của mình nó timeless, có nghĩa là mình muốn là ngày hôm nay mình chọn nó, trong năm nay mình mặc nhìn nó đẹp, nhưng mà ví dụ giống như 20 năm sau khi mà mình nhìn lại thì nó vẫn đẹp. Mình biết là mình muốn áo tay dài, mình không biết là mình thích mặc ren hay là mình thích mặc trơn. Mình cảm thấy là nếu mà là trơn thì nó sẽ timeless hơn. Và mình biết cái budget của mình là khoảng từ 1.000 tới 1.500. Lý do tại sao mình làm đám cưới mình không về Việt Nam may hay là thuê áo cưới là tại vì coi như là dạo một vòng, tìm một vòng thì mình thấy là những cái mẫu áo cưới Việt Nam á, thứ nhất là mình cảm giác là nó không có được may để mà dành cho những cái người hơi to con giống như mình. Thứ hai là mình không có thấy, rất là ít thấy chỗ nào mà có áo cưới mà tay dài. Thứ ba là mình thấy là hầu hết đám cưới Việt Nam là mọi người mặc kiểu to kiểu như công chúa vậy đó. Nhưng mà mình thì mình nghĩ là cái đó là sẽ không có phù hợp với mình. Và một cái nữa là thực sự mình thấy cái áo cưới nó quá quan trọng để mà chọn từ xa mà không được tới thử. Còn nếu như mà đợi tới về Việt Nam mới thử thì là quá trễ. Lúc đó là giống như là kiểu có cái gì mặc đỡ cái đó vậy đó. Phải vì thời gian gấp rút mình phải chọn một cái mà mình không thực sự thích. Sau khi một hồi đi lựa đó thì mình nhận ra là mình không có hợp với cái kiểu mà chữ A, có nghĩa là không có hợp với kiểu váy mà xòe ra như này, mà mình hợp hơn với những cái kiểu váy hơi đuôi cá một chút xíu. Sau khi tìm một hồi thì tự nhiên mình tìm được một cái chỗ, một cái shop kiểu hơi boutique tên là Kelly Closet ở ngay Atlanta, cách mình khoảng 20 phút. Kéo xuống mình đọc comment thì thấy khen là có rất là nhiều mẫu mã với đủ thể loại giá. Thế thì mình quyết định là mình đặt một cái hẹn để mình tới. Thì khi mình vào mình nói với lại bên shop á, là cái giá, cái budget của mình là khoảng từ 1.000 tới 1.500. Thì họ giới thiệu cho mình một loạt cái thiết kế của Jenny You. Thì cuối cùng là chọn một hồi á thì ra được là 3 kiểu mình thích nhất. Thì một kiểu là trơn, 2 kiểu ở trên là ren và ở dưới là trơn. Cái mẫu mà trơn á, nó là cái mẫu sample, có nghĩa là nó vừa với mình. Nếu mình mua cái mẫu sample đó là giá nó chỉ có 500 thôi, có nghĩa là rất là hời mà cái mẫu nó cũng rất là đẹp. Và hai cái mẫu kia thì cái size mà sample mà họ có đó thì là mình không vừa. Thì nếu mình muốn mua cái mẫu đó thì mình phải đặt. Một cái là 1.300 và một cái là 1.500. Thì cuối cùng là mình quyết định chọn cái mẫu áo cưới mà mọi người đang thấy đây. Lý do mà mình chọn là tại vì mình thấy là nó có cái cổ kéo sâu xuống, mình thấy tôn được cái phần ngực của mình. Nếu mà mọi người nhìn ở phía sau á thì cái áo cưới của mình á, nó có xẻ lưng rất là sâu, nó có một cái hàng nút dài từ ngay cái chỗ cuối ở chỗ xẻ lưng cho tới cuối cái tà luôn. Đó là những cái điểm mà khiến cho mình thích cái áo của mình. Mình đặt mua vào cuối tháng 1 thì tới giữa tháng 7 áo mới về. Sau khi mà áo về á thì bắt đầu là mình sẽ tới mình thử, mình sẽ fitting. Thứ nhất là mình muốn sửa cái áo, là mình muốn có cái đường xẻ để nhìn nó thoải mái hơn, nó phóng khoáng hơn. Tại vì cái tay ở trên đã dài rồi, cho nên là mình nghĩ là ở dưới mà nó không có xẻ gì nữa hết á thì nhìn nó rất là kiểu gò bó. Khi mà mình mua áo mình đặt á thì bên shop người ta sẽ đo cái số đo của mình và sau đó họ sẽ recommend cho mình sẽ gửi cho mình là mua cái số đo nào, đặt cái số đo nào mà phù hợp nhất trong cái bảng số đo của nhà thiết kế. Thì mình đặt cái số đo đó mình về, xong sau đó thì cái người mà thợ may á, họ sẽ chỉnh cái áo lại sao cho mà nó phù hợp nhất với cái cơ thể của mình, nó vừa khít với cái cơ thể của mình. Thì chị ấy mới dựa vào là ok mình mang giày cao bao nhiêu thì chị ấy bắt đầu chị cắt ngắn cái áo lên sao cho nó vừa cái áo của mình nó vừa chạm đất mà nó không có bị lết thết ở phía trước á.
Và sau đó thì coi như là chị cũng cân sữa lại ngực rồi phần tay đồ này nọ để cho mình đưa tay đồ lên cho thoải mái và nó không có bị tuột đó. Thì cái phần sữa đó là tốn thêm 750 nữa. Có một cái nữa trong cái phần sữa đó, ví dụ giống như các cô dâu ở Việt Nam thì thường là mọi người thay váy, có nghĩa là phần lễ là mọi người sẽ mặc cái váy to hơn, dài hơn, xong tới lúc tiệc thì mọi người sẽ thay một cái váy nó đơn giản hơn, nó ít phòng hơn, nó ngắn hơn. Ở bên Mỹ này thì mọi người ít có thay nhiều váy, cũng có những cô dâu thay nhiều váy nhưng mà thường thì mọi người mặc một váy từ đầu tới cuối. Và mình thì mình cũng muốn mặc một váy từ đầu tới cuối, tại vì mình muốn là thay vì phải thuê nhiều cái, mình muốn là dồn cái tiền đó vô để mình mua một cái mà mình giữ nó là thành là của mình để mình làm kỷ niệm sau này. Một cái nữa mà cái chị này khi chị sửa là chị sẽ tạo một cái móc ở trên cái váy của mình để khi mà tới phần tiệc thì mình có thể móc cái đuôi lên, móc cái đuôi váy lên để mà mình có thể thoải mái mình nhảy rồi mình đi tiếp khách, mình đi bàn đồ này nọ. 750 đó là kèm thêm cái đó nữa. Thì khi mà chị nói là 750 mình thấy là trời ơi sao mà mắc quá vậy. Nhưng mà thực sự cái ngày mà mình tới mình nhận cái áo, khi mình mặc cái áo vào nó khác liền, nó giống như là một cái áo của mình. Và mình rất là ưng ý với lại cái chiều dài mà chị ấy chỉ cắt cái váy của mình, chỉ tạo cái đường xẻ cho mình, cảm giác cái áo nó được nâng lên một cái tầm mới. Cho nên mình thấy là cái tiền sữa là nó hoàn toàn xứng đáng. Tiếp theo là cái veo. Thì cái veo á, mình không có mua ở cái chỗ mình mua áo, tại vì á, là cái veo ở bên này mình thấy giá nó cao quá. Đối với mình nó chỉ giống như là một cái miếng voan, một cái miếng lưới thôi. Cho nên là mình quyết định á, là mình sẽ về Việt Nam mua. Thì bên planner của mình có giới thiệu cho mình là bên Sea Bridal. Khi mà mình tới Sea Bridal này thì mình cũng được tiếp đãi rất là nồng hậu. Và mình mua cái veo của mình có thử, mình thử khá là nhiều cái option. Nhưng mà sau đó cuối cùng thì mình mua cái veo này của mình thì giá rất là phải chăng. Mình mua cái veo này của mình là 300 đó. Thì mình có thử một cái mà nó ngắn hơn, nhưng mà ở phía trên nó hơi phồng phồng đó. Thì mình thấy kiểu đó nhìn nó rất là chic, nó rất là dễ thương. Nhưng mà tại vì có một cái nữa là trong cái đám cưới của mình thì mình sẽ đội một cái nón cao bồi, thì thành ra là nó sẽ bị đùng, nó sẽ khó đội nón hơn. Cho nên là cuối cùng là mình quyết định là mình lựa cái veo của mình. Thì cái veo của mình nó cũng đơn giản thôi, nó không có ren, nó không có gì hết, tại vì cái áo của mình nó đã ren rồi, ở phía trên nó đã ren rồi, mình muốn cái veo của mình nó đơn giản thôi. Thì mình rất là hài lòng với lại cái giá cả cũng như là cái trải nghiệm hôm đó của mình ở Sea Bridal. Mình đem cả áo cưới, mình đem cả giày cưới này nọ của mình tới để mình thử chung luôn. Cái chị tư vấn cho mình rất là nhiệt tình. Có nhu cầu ở Việt Nam thì mình cũng thấy recommend cái bên Sea Bridal đó. Nón hồi nãy mình có đề cập thì là trong phần lễ thì tụi mình có một phần là tụi mình thay vì trao nhẫn thì tụi mình trao nón cho nhau. Tại vì Nick là rất là thích cái văn hóa cao bồi biển Tây. Thì một trong những cái mà góp phần vào cái theme đó của tụi mình là cái nghi lễ trao nón này của tụi mình. Trước khi về Việt Nam tụi mình có đi một chuyến du lịch tới Nashville, Tennessee, coi như là một trong những thành phố mà rất là đậm chất văn hóa miền Nam kiểu cowboy, coi như là nhạc đồng quê đồ. Thì họ rất là nổi tiếng về cowboy boots, tức là kiểu boots cowboy và nón cowboy. Thì tụi mình tới du lịch rồi sẵn tìm mua luôn, tại vì tụi mình muốn mua cái nón nào mà nó đẹp, mà nó bền với thời gian. Tụi mình mua nón này của mình đó là nón Stetson, là một cái hiệu khá là nổi tiếng chuyên sản xuất những cái quần áo, giày dép, trang phục, mũ nón mà theo cái phong cách western culture kiểu viễn Tây đó. Thì cả nón của mình và Nick là đều cùng là cái hiệu này. Tụi mình mua ở hai chỗ khác nhau nhưng mà cùng là cái hiệu này. Vì cái đầu của mình nó khá là to, cho nên là khi mình thử nón của nữ mình không có tìm được cái nón nào mà vừa cái đầu của mình mà vừa đẹp mà vừa giá phải chăng hết. Thì cuối cùng mình tìm được cái nón này thì coi như nó vừa và nó đẹp, cái giá nó không quá phải chăng. Cái giá của nó mình mua cái này là 250 chưa tính thuế. Nhưng mà được một cái là nó cùng cái hiệu với lại cái nón mà Nick đã mua trước rồi. Và khi mà mình lật vào trong cái lót ở bên trong nón cũng rất là đẹp, rất là xịn, rất là chỉnh chu. Thì mình thấy là để mà mang trong ngày đám cưới của mình thì mình nghĩ là nó phù hợp, nó xứng đáng. Cho nên cuối cùng mình cũng bấm bụng mình mua. Trang sức ngày hôm đó mình đeo thì mình đeo nhiều trang sức hơn ngày đầu tiên. Mình có đeo một cái vòng một cổ bạc dài xuống.
thì vì là cái áo mình nó sẽ rất là sâu, thành ra nếu như mà không có đeo cái gì đó thì nó sẽ rất là trống. Mình không có nhu cầu đeo trang sức nhiều, thành ra mình cảm giác là mua mà chỉ đeo một ngày hôm đó thôi thì rất là phí. Thành ra là mình cũng lưỡng lự, mình không có mua, mình đi vòng vòng đó, mình coi chỗ này chỗ kia. Mình thấy là B&G á, nó có rất là nhiều kiểu, và đặc biệt là hiện giờ B&G nó có một cái nhánh gọi là Style, có nghĩa là chuyên bán coi như trang sức bạc, đánh vào thị trường những cái bạn trẻ, coi như là chất lượng tương đối nhưng mà mẫu mã đẹp và không quá mắc. Ví dụ giống như dây chuyền thì mấy trăm cho tới triệu mấy kiểu thế. Mình thấy có nhiều mẫu mã ở đó nhưng mà mình cứ lưỡng lự, mình không muốn mua. Tại vì mình nghĩ là mình cũng có cái dây chuyền này là dây chuyền đeo hàng ngày á, là dây chuyền của Nick tặng, thì mình nghĩ là mình đeo thì nó cũng có ý nghĩa. Cuối cùng cái mẹ mình thấy là mình cứ tiếc tiền không mua, nên là cuối cùng mẹ mình đã đi và lựa cái dây chuyền đó cho mình. Cái dây đó cái giá nó là 1.999.000 hay là 990 gì đó, nói chung gần 2 triệu. Đeo cái dây đó ngày hôm đó mình thấy rất là ưng ý, là vì nó là tạo một cái điểm nhấn trong cái áo của mình để cho cái cổ của mình nó không bị trống. Cái dây chuyền mình đeo đó nó có bộ là lắc tay và bông tai luôn, nhưng mà mình nói với mẹ mình là mình không có nhu cầu, mình chỉ muốn tìm cái gì đó mà cần nhất thôi. Bông tai cái này là cái ăn hên, tại vì là mấy ngày trước cưới mình rất là bận, mình cũng không có thời gian, không có kịp đi mua cái gì hết. Thành ra cho tới cái ngày mà lúc mà mình đang trang điểm, mấy đứa phù dâu của mình á, lúc đó tụi nó mới đem ra một bọc mấy đồ phụ kiện của tụi nó, thì tụi nó mới lựa. Quay qua mình thấy là nó có nhiều bông tai, mình hỏi là có cái bông tai nào dư không cho mượn đi. Cuối cùng bóc ra cái bông tai mà mọi người đang thấy mình đeo đây, thì cái mẫu này sau này mình hỏi ra là của Floral Punk, giá là 300. Thì nói chung là cũng là đồ phụ kiện đeo chơi thôi mọi người, chứ không phải là đồ thiệt hay gì hết. Nhưng mà nó đeo lên nó nhìn nó rất là cổ điển, nó rất là đúng với lại cái layout làm tóc và make up của mình trong cái ngày hôm đó. Cho nên là cuối cùng là mình đeo cái đó coi như là ăn hên giờ cuối đó. Sau đó thì bạn mình tặng mình làm cái đó làm kỷ niệm luôn. Nhưng mà cái đó thực sự mình thấy là mình rất là may, tại vì nó rất là đánh vào đúng cái theme mà mình thích. Kiểu giống như anh Thắng trang điểm cho mình là hôm đó anh nói là anh cố gắng làm cho mình giống như là kiểu cô đào Hollywood đó. Về cái layout make up của ngày hôm đó thì như anh Thắng nói là ảnh cũng làm cho mình cái kiểu retro curl rất là đẹp. Và make up thì mình có nói với ảnh là hôm đó mình muốn make up kiểu Tây, thì ảnh đánh cho mình, tại vì mình làm tiệc tối thì ảnh đánh cho mình là mắt khói và môi màu nude, đúng như cái mình muốn. Có nghĩa là ngày hôm trước thì rất là Việt Nam, rất là nhẹ nhàng, rất là đầm thắm, và ngày hôm sau thì lồng lộn hơn. Mình thấy cái tóc đó rồi cái mặt mũi đó đi với cái áo của mình và cái xẻ chân của mình thì nhìn nó rất là ăn rơ, mình thấy rất là hài lòng. Kéo xuống nữa đó thì có cái hoa cầm tay của mình ngày hôm đó. Cái hoa cầm tay của mình á, thì nếu mà mọi người nhìn kỹ ở trong hai cái hình này á, thì mọi người sẽ thấy là nó giống như là hai bó bông khác nhau vậy, nhưng mà thực ra nó là một bó. Thì hồi đầu á, là mình có nói với bên decor của mình á, là mình muốn cái lễ của mình á, coi như là chung luôn toàn cái lễ là mình muốn là lá nhiều hơn hoa, tại mình không có thích hoa nhiều, mình rất là thích lá, mình thích cái màu xanh đậm của lá. Và mình muốn là mọi thứ nhìn nó kiểu greenery rustic, có nghĩa là kiểu nhìn nó hoang sơ nhưng mà nhiều màu xanh. Và mình muốn cái bó hoa của mình nó nhẹ nhàng, kiểu nó rủ xuống, thay vì là kiểu một cái bó hoa mà nhìn nó đài cát, nó đứng đó. Thì mình thích cái gì đó nó nhẹ nhàng, nhiều màu xanh và nhiều lá. Cái bó hoa đầu tiên trong cái hình đầu tiên này mọi người thấy á, thì là nó hơi, cái màu xanh đó mình không thích, mình không có ưng lắm, tại vì là nó tươi quá. Mình không có thích cái màu xanh mà nó tươi, mình thích cái màu xanh mà nó hơi sẫm. Và mình thích cái lá khuynh diệp á, là cái gọi là eucalyptus á, mình rất là thích cái lá đó. Đó thì mình mới nhờ người ta sửa lại, thì sau đó thì họ mới đệm thêm nhiều cái eucalyptus vô trong cái bó hoa của mình. Họ thêm những cái hoa mà nhìn cái màu nó trầm xuống, khi mọi người nhìn kỹ thì mình thấy là cái lá thì xanh sẫm hơn và hoa thì nâu cam trầm. Họ sửa lại thì cái bó hoa thứ hai này thì mình thấy hài lòng hơn. Cái giá của bó hoa này thì khi mà mình coi trong cái list họ breakdown ra, đó là cả hoa cầm tay và hoa coi như là cài áo cho chú rể là 850. Mình thấy là cũng không phải quá rẻ, không phải quá mắc, nhưng mà họ cắm nhìn đẹp. Cái bó hoa nó không có nhìn, nó không có thường, nhìn nó không có kiểu đi đâu cũng thấy đó. Về giày đó thì là mình mang cùng đôi giày với lại hôm trước.
Tuy nhiên sau cái phần lễ á, thì mình có trong cái reception á, thì mình có phần nhảy, sau đó là mình phải đi tiếp khách đồ nhiều nữa, thì cái chân của mình sau phần lễ là đã khá là mỏi rồi, cho nên là mình có mang thêm một đôi giày nữa. Thì nếu mọi người nhìn những cái tấm hình lúc sau này, sau phần lễ, trong phần tiệc đó, thì mọi người sẽ thấy là mình mang một cái đôi giống như sandal mà bít mũi, kiểu hơi kiểu đế xuồng và hơi vải bố. Thì cái đôi này á, là H&M, giá là 35 đồng. Mình đã mua từ năm 2020, là lúc mà mình với Nick là elope ở bên Mỹ. Khi mà tụi mình làm cái lễ đó thì tụi mình có mua một vài món đồ đơn giản. Thì đây là cái đôi giày mà mình mang ở trong cái ngày hôm đó. Thì mình rất là thích cái kiểu này, và mình nghĩ là nó cũng là một cái điểm nhấn đặc biệt nho nhỏ mà nó gợi nhớ lại cho mình vào cái ngày mà tụi mình elope, như là thực sự gọi là chính thức trở thành vợ chồng á, cách đây 2 năm. Cái đôi giày này thật sự là nó đã bảo vệ cái chân của mình trong suốt cái buổi tiệc ngày hôm đó. Tại vì mặc dù cái đôi giày kia nó đẹp và nó mang vào nó thoải mái, nhưng mà khi mà phải mang cái đôi giày đó 4-5 tiếng đồng hồ thì thật sự là nó rất là đau. Thành ra mình cũng nghĩ là bạn nào mà làm cô dâu thì hoặc là xác định mua một đôi giày thấp, đế vuông, đế xuồng, hoặc là xẹp luôn hẳn ngay từ đầu. Hoặc nếu mà đã thích một cái đôi mà kiểu nhọn, mà kiểu kiêu kỳ để mà cho phần lễ hay là chụp hình đẹp, thì nên thủ một cái đôi dự phòng. Có đau thì có thể thay ra và vẫn đẹp. Tại vì khi mình có sự chuẩn bị trước thì mình có sự lựa chọn để mà cho nó có thẩm mỹ hơn là tới lúc đó rồi nước sôi lửa bỏng mà mình phải sọt đại một đôi nào đó vô thì chụp hình lại không đẹp. Đặc biệt với những cô dâu mình, nếu mà mặc áo mà có xẻ cái chân như mình lòi đôi giày ra là cái đó lại càng quan trọng hơn. Đó, vậy là mình cũng đã chia sẻ với mọi người tất tần tật về cái hành trình tìm kiếm những cái vendor cũng như là những cái món mà mình chọn cho hai cái bridal look của mình trong 2 ngày đám cưới Việt Nam. Thì thực sự mà nói, mình nghĩ là những cái thứ mà mình chọn á, nó không phải là cái option mà tiết kiệm nhất về mặt tiền bạc, nhưng mà mình nghĩ là về nhìn chung ở một cái mức giá thành có thể chấp nhận được, có thể dễ thở, mà lại không khiến cho mình cảm giác là mình những cái mình đang mặc, những cái mình đang chọn là những cái mà không có trang trọng đủ cho cái ngày đám cưới của mình. Thì mình hy vọng là những cái chia sẻ của mình ngày hôm nay phần nào bổ ích cho những bạn mà có kế hoạch dự định làm đám cưới trong thời gian sắp tới. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hy vọng mọi người đã thích video ngày hôm nay, và mình sẽ hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Tạm biệt mọi người.